Hello, Ming. Are you there? Hello. Okay. Hello, Ming. Oh, did you just get a haircut? Yes. Oh, was it last week or this week? Because I still don't Uh, remember. last weekend, yeah. I Last couldn't. last weekend. Yeah. So you already had Yes. your haircut last time we met, right? Yes. Oh, okay. So maybe I wasn't looking. Okay. So how are you today? I'm okay. Mm, Oh, Like okay. normal day. Yeah. It's just a normal day. So how has your IELTS work been? Yeah. Yeah, I don't know. You don't know? Yeah, I just practices to make it better. Okay, you just practice to make it better. So is there anything that you need my help? Uh, Not right now, right? Not right yeah, now. yeah. Not right now. Okay, so if you need anything from me, just tell me, okay? Okay. Right, so let's go back to the lesson. Actually, we still have some exercises left in Unit 3A, but and Unit 3A, we focus mostly on the differences between American and British English. If we continue any further, it's going to be very boring for you. So I think we can we can leave out the unnecessary part and then just focus on the important part, okay? Okay. Yeah, okay, so I'm going to quickly run through the important part in Unit 3A and then we can finish it. Okay, so Unit 3A, once again, we were focusing on the differences between American English and British English. Okay, so aside from the aside from the different pronunciation, we also have some difference in spelling between the two accents, right? Okay, Yes. so for example, do you know the word color? Yes. Okay, how do you spell the word color? How do you Is usually spell it? like with an U between the O and the R. A U between the O and the R. So that is the original British English, right? That Yeah. is the written form of the British version. And for the American form, the word color has no U in it, right? So we Yeah. have the Yeah. first difference here, that is OUR or OR. It depends on the accent you're going with. It depends on the accent you're going with. So Yeah. when I was younger, I don't know about this fact. So I just looked up on the dictionary and I saw that there were two ways to write the word color. So my teacher didn't warn me anything. And so I just use them, how do I say, I use the word không đều nhau, kiểu không có đồng đều. Okay, so for example, Yeah. in a writing task, I would sometimes write the word color with the letter U, and I would sometimes write the word color without the letter U. Yeah. Okay, that is very messed up. I hope that you don't follow my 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 way. Okay. Yeah, I have this like I same to you when I was being started to learn English. Yeah, Yeah, you were the same when you were first starting to learn English. Okay, that's yeah, understandable. Okay, so the next differences is the TRE ending and TER ending. Could you think of yeah. any word that has the The ending center, the center. center? That's right, center. TRE center. That is American or British. Yeah. TRE. Uh, TRE. I normally use TER. Okay, you normally use TER, that's right. So the TRE ending here is British, okay? This is Yeah, British, this is also British. So center, center. So British people will actually say center, center. Okay, they actually say center, but is it a very soft tra? It's not like in Vietnamese. Right. Next, we have ENCE and ENSE. So the ending SECE causes a lot of confusion, right? The ending CE or yeah, SE cause a lot of confusion for students. yeah. Okay. It's like the word sense, since Uh, and sense in CE is like like um like a small clip cut from the movie, and yeah, Sen yeah. is different.
Yeah, I know that. But I don't think this is the correct example for that. I normally don't come across words with CE ending. I come across words with SE ending more. Okay. And I don't like make mistakes between CE, ENCE, and ENSE that often, so I don't really remember. But here's the most confusing of all: IZE and ISE, right? Yeah, so Oh, IZE yes. and ISE. Sometimes you will see the word like this, realize, right? Do you know the word realize, right? Yes. Yes. Okay, realize, and sometimes you will also see the word realize written like this. Both are correct with the ending SE belongs to British English and the ZE ending belongs to American English. So there are much differences when it comes to spelling, right? There are many differences when it comes to spelling. The thing you need to be careful of the most is the word itself. So when you study a word, try to look it up on the dictionary to see if there's another word that has the same meaning used in British English or American English to avoid confusion. Yeah, that is what happened to me when I tried to talk about football with someone who studied British English when they were younger. No. Okay, right. So that is the end of Unit 3A. So in A, we were studying under the unit name Custom and Culture. Okay, so for custom and culture, the first thing we touched upon was the fact that there are two accents used by English speaker, and for each accent there are some unique things about it. Okay, right, so that's what we Okay. studied in Unit 3B. And now let's go to Unit 3B to see what are we going to study. Okay, in Unit 3B, which focuses on the grammar here, we're going to study about modals, present and future, modals in the past. So have you heard about modal verbs? Mm, yes. Okay, modal verbs, you have already heard about that, right? So Mm, modal verbs is something that is very familiar with students like us. We meet them, we see them all the time during our study time at school. Okay, so now let's look at how modals and tenses go together, how tenses affect modal and vice versa. Right, advice, obligation, and necessity. Okay, right, so these models are used to describe either advice, obligation, or necessity. Okay. So the first one, yes. should and ought to, which do they describe? What do they describe? They are used to talk about advice, As obligation, or necessity. is this an advice? Okay, it is about advice, right? They are used to talk about advice. So, okay, is there any difference between should and ought to at all? Mm, no, but I rather you should Uh, than ought to. Okay, there's no difference in the meaning between should and ought to. Okay, they literally mean the same thing, but there's one difference here. That is, should has a negative form and ought to doesn't. Okay, so when you Oh, want to give negative advice, you use shouldn't. You don't use ought to. That's that's it. That's the oh, only thing. Okay. oh, I understand why people want to use should all the time because it's easier and it has two forms. Okay. So it is usable in every situation. And ought to is kind of tricky to use. But if you want to enhance your vocabulary knowledge, you should know both the words and use them from time to time. Okay. okay. Next, must and have to. Okay, must and have to are used to describe what? Um, and so it's right obligation. Obligation. Do you know what obligation Sure. is? Do you know what obligation is? Uh, I guess is I know reading English but not in Sự yes. bắt buộc, đúng không nào? Oh, Okay, one more time. Obligation là sự bắt buộc. Được chưa? obligation. Yeah.
Ok, obligation là sự bắt buộc. Rồi vậy thì cái thứ hai nó đang được sử dụng để mô tả cái gì ở đây? Đó là strong advice. Advice. Ok, why strong advice? Why strong advice? Why do you think they call strong advice? You're not Because sure, if right? because if you don't follow that, it will be It will lead to a consequence. yeah, it's possible. It will lead to a consequence. I don't think that's the case. So for example, I just watched Minions, right? I just watched Minions 2 and like the movie Minions, did you know? Yes. Okay, I just watched the movies, you know, Minions 2 and I think that it was a perfect film. So I see you and I tell you this, you must see the film. So when I say that, do you think that I force you to obligation, or I'm just giving you a strong advice that you should watch it if you have a chance? Yeah, I give you a strong advice. That's right. It's a strong advice. So a strong advice, how is it different from a normal advice? It is used with must when it wants to mean an advice. Được chưa nào? Tức là cái advice thông thường là chúng ta sử dụng với should và ought. Tuy nhiên should và ought to. Tuy nhiên một cái lời khuyên mà nó mang tính chất mạnh mẽ hơn và nó mang tính thúc giục nhiều hơn, chúng ta sử dụng nó với must. Được chưa nào? Yes. Okay, rồi. And have to is the same thing when it comes to strong advice. So I just came back from a movie. I see you and I tell you, you have to see this. It is so good, right? That's Yes. the thing. That is strong advice. Right. That is about strong advice and obligation. You use must and have to for obligation all the time, right? Yes. Okay, so that is out of the question. That is super easy. Vừa rồi thì must và have to được sử dụng để nói về hai thứ. Thứ nhất đó là để nói về sự bắt buộc, là ai đó bắt buộc phải làm cái gì đó, nó mang tính hơi bị ép buộc một chút xíu. Thứ hai đó là đưa ra một cái lời khuyên mạnh. Tại sao gọi là lời khuyên mạnh? Thì như cô đã nói rồi, lời khuyên mạnh thì thay vì lời khuyên thường chúng ta sử dụng should và ought to. Chúng ta đưa ra một lời khuyên mà có cái must ở trong đấy, nó vẫn là một lời khuyên thôi chứ nó không có mang ý là bắt buộc các bạn phải coi. Và cái lời khuyên này nó có tính kiểu như là thúc giục người nghe hơn đó. Rồi nha, ví dụ như cái câu con nói đó you must see this film thì cái đó là nó một lời khuyên là bạn nên xem phim này ngay đi đó, nó có tính tác động mạnh hơn là cái should và ought to thông thường thôi, chứ nó cũng không phải là một cái câu mang tính ép buộc gì cả. Mustn't, we use mustn't to say that something is not allowed or to give strong negative advice. Rồi, mustn't ở đây là gì? Là điều cấm kỵ, chúng ta không được phép làm, đúng chưa nào? Yes. Đó, rồi. We mustn't take food into the library. Chúng ta không được phép mang đồ ăn vô trong thư viện. You mustn't miss that film, it's brilliant. Ở đây thì nó ngược lại với cái ý hồi nãy của cô thôi. Là bạn đừng nên bỏ lỡ cái bộ phim này, nó rất là tuyệt vời. Để xem nào. Rồi, ok, next. Right, don't have to, don't need to, or needn't. Have you ever seen this? Yeah. Okay, Yes. they're very easy, right? Rồi, vậy thì chúng ta có have to, chúng ta có have to là gì nhỉ? Là bắt buộc đúng không nào? Vậy thì phủ định của have to là gì? Là don't have to đúng không nào? Vậy thì liệu don't have to nó có mang nghĩa phủ định hoàn toàn của cái have to không, hay là nó chật sang một nghĩa khác? Nào, chúng ta có have to là bằng với must đúng không nào? Okay. Originally we have to that is equal with must. Được chưa nào? Yes. But now we don't have to. Rồi, thì don't have to này nó như thế nào với mustn't? No. They are totally different, right? Yes. Do you understand me? Ở trên have to thì bằng với must, nhưng mà ở đây thêm phủ định vào thì chưa chắc là hai cái đã bằng nhau. Bởi vì don't have to mang nghĩa là gì? Don't have to mang nghĩa là gì nhỉ mình nhỉ? Like you, đúng rồi, không cần thiết để làm việc gì, được chưa nào? Like you don't have to do homework today. Rồi vậy thì cái must nó mang nghĩa là bắt buộc cũng giống như have to vậy. Tuy nhiên khi mà chúng ta thêm phủ định vào thì mustn't này thành cấm đoán, cấm kệ, được chưa nào? You mustn't open the door. Bạn không được phép mở cửa ra.
Rồi, đó. Vậy thì don't have to nếu như chúng ta đã biết được nó là không cần thiết rồi thì những cái từ khác đang ngang hàng với nó cũng có nghĩa như vậy là don't need to or needed. Okay? Right, like you don't Yes. need to pick me up, I'll get the bus. Right. Be is supposed to. Suppose. Okay, be supposed to, it is very familiar with you, right? Yes. Okay, so when you want to use be supposed to, remember be here represents all kind of to be verb, được chưa nào? Cái be here nó đứng, nó thay thế, nó đại diện cho tất cả các cái dạng của to be. Nên nếu như chúng ta có chủ ngữ rồi thì chúng ta chia be supposed to đúng với chủ ngữ đó cho cô. Am, is, are, was, were hay như thế nào đó. Rồi, we use be supposed to talk about rules and things that people believe or expect to happen to be true. Rồi cái câu này nó như thế nào nhỉ? Chúng ta hiểu cái lời giải thích này không? Thứ giả sử nó sẽ xảy ra. Giả sử sẽ xảy ra không hẳn như thế. Chúng ta đọc cái ví dụ này. You're not supposed to wear your shoes in the house. Nếu như chúng ta nói là supposed to here là mang tính là giả sử ấy, thì nó đang đi lệch với cái nghĩa của supposed to trong này rồi đúng không nào? Rồi thử tưởng tượng cái câu mà you're not supposed to wear shoes in the house nha. Chúng ta biết là đi giày vô trong nhà thì như thế nào? Chúng ta biết là đi giày rất là dơ bẩn đúng không nhỉ? Đi giày vô trong nhà thì rất là dơ, rất là bẩn. Vậy nên chúng ta kỳ vọng người khác là đến nhà mình thì biết đường như thế nào? Cởi giày ra đúng không? Và chúng ta kỳ vọng rằng họ sẽ biết cái quy luật chung của tất cả người nhà trong Việt Nam, đó là đến nhà chơi thì phải bỏ giày ra và đi chân đất vô nhà. Đó. Vậy nên nếu như chúng ta thấy có một người nào đấy mà bước vô nhà mình với cái đôi giày mà còn như là nguyên đất cát ở bên ngoài, chúng ta sẽ phải ngạc nhiên và thốt lên rằng you're not supposed to wear your shoes in the house. Đúng không? Vậy thì đây là một cái quy luật ngầm đã được thống nhất chung ở trong cái hệ thống xã hội, được chưa nào? Được chưa? Vậy nên chúng ta sẽ kiểu như là các cái sự chúng ta sẽ có những cái lầm tưởng là ồ đây là cái quy tắc chung của xã hội, vậy nên nếu như người này nó đi ngược lại với quy tắc chung của xã hội đó, chúng ta sẽ sử dụng supposed to để nhắc nhở lại rằng you're supposed to be like this. Đúng chưa nào? Rồi, ví dụ như khi mà trẻ con mà hỗn với người lớn đúng không? Thì ba mẹ sẽ răn con như thế nào? Con không được phép hỗn với người lớn. You're not supposed to talk back to adults. Đúng không nào? You're not supposed to talk back. Ok? Rồi. Tiếp theo, it's supposed to snow tonight. Nó là một cái trường hợp khác so với cái trường hợp của câu trên. Đó. Tại sao? Là bởi vì chúng ta xem dự báo thời tiết rồi và chúng ta tin rằng trời tối nay sẽ có tuyết đúng không nào? Đó. Yes. Vậy thì chúng ta sẽ cảm thán với người kế bên của mình rằng oh, it's supposed to snow tonight. Thấy chưa nào? Yes. Đó. Vậy thì tóm lại be supposed to nó dùng để nói về cái gì? Chúng ta hình dung được cái be supposed chưa? Rồi, thử tóm tắt lại cho cô xem là be supposed to dùng để nói về cái gì? Quy luật ngầm mà được mọi người công nhận. Quy luật ngầm được mọi người công nhận, đó là cái thứ nhất, được chưa? Rồi, thứ hai đó là gì? Thứ hai đó là điều mà mọi người tin rằng sẽ xảy ra. Bây giờ Được chưa? Điều mà mọi người tin rằng sẽ xảy ra. Rồi, thực tế hơn một chút xíu nè. Ví dụ như chúng ta biết là ngày 2 tháng 9 là ngày lễ đúng không nào? Và chúng ta biết là đến ngày lễ thì nhà nước sẽ cho chúng ta như thế nào? nghỉ ngơi. Đúng rồi, đến ngày lễ thì chúng ta sẽ được nghỉ ngơi đúng không? Vậy nhưng giả Yes. sử như có một số nơi mà nó không cho phép mình nghỉ vô cái ngày đấy thì đương nhiên mình mới phải kiểu của cái gì kỳ à? Sai đúng không? Đó, chúng ta Yes. tin trước đó chúng ta tin rằng mình sẽ được nghỉ ngơi vào ngày đấy, nhưng mà cái thực tế như thế nào? Nó vả vào mặt mình. Đó, vậy thì Yes. mình sẽ nói là we're supposed to take a day off on this special day. Why? Đúng không? Yes. Vậy thì điều gì đó mà nó đang đi ngược với cái niềm tin của mình, chúng ta có thể sử dụng be supposed to để cảm thán cái điều đó. Ok chưa? Yes. Rồi, good. Now, okay, once again, we use what to give advice. Can you give me a second? Okay, Something my door. okay.
Okay, I'm back. Okay, welcome back. Like, was it anything important? Oh, my cousin is knocking the door, Oh, your cousin's and here. Your cousin's here. and, and he asked for the toy, but it isn't in my room. Oh, oh, so your cousin is younger than you? Yeah. Oh, I thought he was a little bit older. Because like Oh, the last time I saw him, like in the background, in your background, I saw that he was very tall, right? yeah. That's my another Okay. cousin too. Another cousin. Okay, okay, I see. I see. Because my dad family has no, has eight, no, has seven people. My Has seven siblings. You can say siblings. Yeah. Oh no, five sleeping. Yeah, five sleeping. Oh, okay. So he has five siblings. Ah, okay. I see. I see. Wow, that's a very big family. Yes. Wow. So I see that your cousin, meaning your cousin visit you like quite often. So it means that you live with your other family, like you Uh, live with n- other relatives, or you just live uh, it's just your family. no. My cousin are sitting and are playing in my house right now. It's my is my aunt's son. Oh, it's your aunt's sons. Okay, I see. So she is my she's my mom's sister, my younger sister, my mom's younger sister, Uh-huh. and she just live uh mm, next floor live in the next floor. Oh, she lives in the next floor. Yeah. Oh, okay. So That's very we are close. very close. That's Yeah. very close. Yeah, yeah, yeah. So my whole summer holiday just sitting at home and look after uh her son and her daughter. Okay. So you spend the whole summer playing with your cousin. Yeah. So Okay. I give that responsibility to my younger brother to take care of them. Okay, that makes sense because you're quite old, right? I guess your cousin Yes. is quite young. Yes. Yeah. With a huge age gap like that, it's going to be very difficult to hang out with each other. So I totally understand. Yeah. I just cook for them. Me, You just then he's okay. cook their lunch for them. Oh, okay. Hey, can you wait a second? There's this little thing that has been troubling me. I'm here. Okay. Yeah. I have a little devil that has been biting me nonstop. I have a cat. Oh. Yeah. We just rescued him actually. Last week. No. Last week. Earlier this week. Yeah. Our family saw that someone just threw him out of a bag and just threw him on the road. So we saw that and we took him in. And now Does it hurt? Did it hurt? no, he's actually very fine. He's a very healthy little kitten. Yeah, he's very healthy. But I guess the fact that this little guy is so naughty makes the previous owner wants to disown him. Yeah, he's quite naughty. Right. Okay. Yeah. Okay, now let's go back. Okay, so the first one, we use what to give advice, Ming? We use which modal verbs to give advice? You should give advice. Yeah, should and ought to. That's right. Good. Okay, we use what for obligation, strong advice, or possibility? We use must and have to. Must and have to. That's good. Okay, here's another new thing for you. So we talked about obligation and strong advice with must already, right? Now Yes. we have another new thing that is possibility. Have you ever heard possibility with must? Yes. Ah, okay, that's good. So for example, if I see someone who has very light skin and has blonde hair, I will assume that, oh, she must be from America, right? Yes. Okay, you have heard that already and I can continue. Right.
See, must is very powerful here. It can be used for many situations. Okay, bear in mind that. Right, number 3, we use what to say that something isn't allowed or strong negative advice. Is, We use what? Okay, to say that don't something have, isn't no, it allowed. mustn't, mustn't. Mustn't. It mustn't, Okay, that's right, mustn't. Okay, number 4, express lack of obligation or necessity. is don't have to, don't need to, and needed. That's right, don't have to, don't need to, and needn't. And finally, be supposed to is used to talk about rules and also about what people believe or expect. Được chưa nào? Nó giống kiểu như một cái quy luật ngầm, nó đã được mọi người thống nhất từ trước rồi, mọi người tin rằng nó sẽ như vậy. Được chưa nào? Yes. Đó. Rồi, giống kiểu như bây giờ là cô có ví dụ như là we are women, right? We're girls. We expect guys to be polite and gallant when it comes to treating women. Okay, so when we see someone who does not treat women well, we say things like, you're supposed to be gallant with her, you're supposed to open the door for her, and you're supposed to pay the bill. Okay, that is just what people believe, not everything is true. Okay. Yes. Okay. Right. Okay. Rồi cái này bỏ qua đi. This part is nothing very exciting. Okay, I need you to help me complete the sentences down here. Right, complete the sentences with the verbs below. You see that you have all the modal verbs you need. Must, mustn't, needn't, should, shouldn't, and are supposed to. Okay, pick one and put in the correct sentence here. Okay, number 1, you bring sun cream to the beach. You can borrow mine. You should bring sun cream to the beach. Is that the correct one? Is that the correct one? No, you need them to bring something to the beach. You can borrow mine. Okay, so the good thing about needn't here is when you write it down, you don't need to after it, okay? Yes. Okay, just plus the infinitive verb directly. Chúng ta cộng thẳng cái động từ nguyên mẫu vô cho cô. You don't need to add to after needn't. Okay, one more time. You needn't bring sunscreen to the beach. You can borrow mine. You needn't bring sun cream to the beach. You can borrow mine. Okay, good. Next. 2, we mustn't forget to invite your brother to the party. He will be upset if we do. Sure. Are you sure about that? Sure about that? So we. Okay, you say that we mustn't forget to invite your brother to the party. We shouldn't forget to invite your brother. No, when I say are you sure, I'm not asking like that because I know you're wrong. I just want you to be confident. I just want to be I just want to be you to be more confident with your answers. When I say that, it doesn't mean that you're wrong. Okay, and yeah, mustn't is the correct one. Okay. See, I told you when I say, are you sure? I'm just trying to test you if you're confident enough. Okay. Right. We mustn't forget to invite your brother to the party. He'll be upset if we do. Okay, so if you use shouldn't here, like how to say, the impact is not as great as the word mustn't, right? Cái mức ảnh hưởng nó không có to giống như cái từ mustn't ấy, cho nên thêm cái từ shouldn't vào đó thì cái câu nó còn hơi nhẹ, còn hơi nhẹ đô. Right, number 3, later. Supposed to be wearing a coat. Okay, later are supposed to be. If say supposed to here is going with are. Supposed to here goes with are. So is it the correct one? Okay, so Lina must be wearing a coat if freezing out. Right, so when they use must be, you're saying that as a
as a prediction, as a possibility, được chưa? Nếu như chúng ta sử dụng must be á, được chưa? Thì must be này nó sẽ mang tính là gì? Possibility là đưa ra dự đoán, được chưa nào? Còn should Yes. be wearing a coat, đây là đưa ra một cái lời khuyên là đáng lẽ ra là bạn này phải mặc một cái áo khoác ở bên ngoài, đúng không? Bởi vì trời rất là lạnh. Được chưa? Tưởng ra ngoài rồi xong rồi đoán là Lina. Ok. Rồi nếu như mà em nói trong trường hợp đấy thì em xài must be, đúng rồi. Tức là trời thì đang lạnh thì Layla đang ở ngoài, chắc là mấy bạn đang dự đoán là Layla chắc là đang mặc áo khoác luôn rồi. That's a good one actually. So if you use must be here, it means a possibility that Layla is wearing a coat. Okay? Right. Yes. Next, all the students at my school. Must wear uniform is Okay, one of the rules. must wear a uniform. Okay, all the students at my school must wear a uniform is one of the rules. Well, very good. 5, I think we Talk our shoes off. take Our this is top. take, sorry, take my mistakes, my typo. This is take. Only students are supposed to Okay. remain. are So are supposed to. Okay, so we only have a few answer left. We have needn't, mustn't, should, must already. Okay, so it is the fight between shouldn't and are supposed to, and it's a clear win for. It is actually are supposed to, very easy. Cái này chắc chắn phải là are supposed to thôi, đúng không? Tất cả những đáp án khác còn lại đã được sử dụng rồi. I think we are supposed to take our shoes off before we go into the temple. No one else is wearing theirs. Ở chỗ này thì ở đây nó đưa cho mình một cái gợi ý là người này nhìn thấy tất cả những người xung quanh không có ai đi giày cả. Cho nên người ta tin rằng đây là điều đúng đắn nên làm, đúng không? Rồi, okay, you shouldn't really eat fruit and vegetable unless you have washed them first. That's right, good. Okay, now do you understand how to use these different models? Yes. Okay, yes, thank you. Right. Choose the correct verbs to complete the sentences. Now, in each sentence, they give you two choices. Okay, give your own answer, and if you can, please explain why. Right, number 1, do you think we should take or we must take a gift for the hostess? Hostess. You should take a gift for the hostess. Okay, do you think we should take a gift for the hostess? Okay, right, because must mean obligation. It means that you can, is not great if you don't do it. It's not good if you don't do it. Okay, and as for should, okay, is a positive thing. Right, number 2, you mustn't or you needn't. You mustn't eat noisy. Đúng rồi, you mustn't eat noisily. 3, we must or we are supposed to. So we must look at the sentence. We can be. Yeah, but we can be a bit late. So we are supposed to arrive by 10 o'clock. That's right. We are supposed to arrive by 10 o'clock, meaning that everyone has already agreed that we meet at 10 o'clock, right? But if anything happened, then it's okay. If anything happened, we can come late a little bit. Yes. Right. Number 4, yes. Is it don't have to or is it shouldn't? You don't have to check out till midday. Oh, don't have to check out till midday. Okay, really good. Yes, don't have to check out till midday. 5, you are supposed to or you must.
You are supposed to take off your shoes. That's right. Okay, so people believe that it's a good thing if you can take off your shoes, but if you don't, it doesn't matter, right? Yes. But generally when it is when there is a rule, you should follow it. Okay, don't become the only exception. Hey, you ought to or you don't need to try some of the local dishes. You out to no No. try some local. Cái chữ to này nó cũng là tô màu xanh nha, cô tô thiếu là chữ to này cũng là tô màu xanh. You out to try some local dishes. Okay, you ought to, don't say out to, ought to. You ought to, yeah. You ought to try some of the local dishes. That's right. This is just an advice. Okay, this is an advice and it's a positive one, a good one. So ought to. Okay, so here we come to the next part of the models. These are very confusing. These are very confusing. Possibility, probability, and certainty. Oh my God. So when we talk about possibility, we will discuss about what exactly can happen in the future. Được chưa nào? Chúng ta nói về possibility là chúng ta nói về cái mức độ mà một việc gì đó có thể xảy ra trong tương lai. Được chưa? Yes. Rồi, còn probability là dự đoán dựa trên cái cảm nhận, cái suy nghĩ của chúng ta. Được chưa nào? Yes. Rồi, và certainty là như thế nào? Là mức độ chắc chắn. Được chưa? Ok, rồi. May, might, and could. Okay, you all know these three. Okay, every student know these. They are very simple. They are only used to talk about possible future events. Nói về những cái sự kiện có thể xảy ra trong tương lai. So for example, we decided to meet at 7 o'clock today, right? But it is raining now. It is raining now, and I call you. Hey, it is raining now, and the traffic is really bad. I may arrive late. I may arrive late. It is possible that I will arrive late. That is what I'm trying to say. Okay. When I say I may arrive late, I want to say it is possible that I will be late for the meeting. So please wait. Được chưa nào? Rồi, okay. Should. We use should to say something is likely to happen in our opinion. Our team should win their next match. This is not an advice, right? This is not an advice. Okay, when we want to say something is likely to happen in our opinion, we use should. This situation is quite rare, so if you're not very confident with it, I advise you against using it. Cô khuyên là mình không nên dùng cái này nếu như chúng ta không có hoàn toàn chắc chắn, được chưa nào? Nhưng mà trong bài này thì chúng ta sẽ làm quen một chút xíu nên cũng đừng có lo nhé. Rồi. We use must for talking about things we can deduce are definitely true. Được chưa? Cái này là chúng ta đưa ra dự đoán dựa trên cái suy nghĩ của chúng ta và nó có một cái phần nào đó đúng. Được chưa nào? Giống như cô nói là oh, I see a person who has very light skin and has blonde hair, blue eyes. I can immediately say that oh, she must be from America. Okay? Right. Yes. She must be at home. She left school hours ago. Chúng ta thấy là trong câu này must được dùng với chức năng gì? Dự đoán, đúng chưa nào? Yes. Ok, rồi. Dự đoán mà như thế nào? Có căn cứ không? Có, chắc chắn đó là she left school hours ago. Ok. Rồi, can't. We use can't for talking about things we can deduce are impossible. Okay, so sometimes you will come across situations like it. He can't be tired. Okay, vậy thì chỗ này nó có nói về cái khả năng của con người không? Không, đúng không? Nó nói về một chuyện mà không thể nào xảy ra ngay lúc này được. Được chưa nào? Đó, vậy thì chúng ta bắt gặp trường hợp can't mà được dùng để nói lên một điều nào đó không thể xảy ra. That is impossible. Được chưa nào? So
for some situations you can hear like characters in film say this. This can't be true. Đúng không? Chúng ta đã từng nghe các nhân vật trong phim nói câu đó chưa? This can't be true. It can be true. Rồi, when do they say this? When do they say this? I don't know. When they don't believe something that is happening in yes. front of their eyes. Right. Okay. So for example, they usually don't make mistakes, but at some point they did make a small mistake and they're like, this can't be true. Right? Yes. Okay, that's the thing. Right. Be able to. We use be able to talk about possibility in the future. Okay, this is another thing that is very confusing and I don't think that you will encounter it quite often. Cái này nó hơi có lằng nhằng một chút xíu. Cô không nghĩ là chúng ta sẽ gặp nó nhiều. Như cái should và cái can't hồi nãy thì có thể gặp nhiều này. Được chưa? Okay. Right. I'm sure you'll be able to change that shirt if it doesn't fit. Được chưa? Cái này nó vừa nói về gì? Vừa nói về khả năng của con người, được chưa? Nhưng mà vừa nói về cái điều có thể xảy ra trong tương lai. Nó lằng nhằng nhập nhằng ở chỗ này nên con sẽ bỏ qua be able to một chút xíu. Rồi, can and could, được chưa? Rồi, can and could cũng giống như là cái can hồi nãy này. Can hồi nãy thì nói về một điều mà mình hoàn toàn không thể tin là nó có thể xảy ra được. Vậy thì ngược lại chúng ta có can là có thể xảy ra được và could cũng là có thể xảy ra được. Tương tự như vậy. Được chưa? Điều có thể xảy ra. We use can and could to talk about general truths and strong possibilities. Những cái sự thật có thể xảy ra. Rồi, ok. Rồi, ôn lại một chút xíu. Chúng ta đã học qua 6 cái model nào. Đó là may, might và could. Rồi, dự đoán về tương lai. Được chưa? Rồi, should say that something is likely to happen in our opinion. Có thể xảy ra nhưng mà chỉ trong suy nghĩ của chúng ta thôi. Must for talking about things which can deduce are definitely true. Must này là dựa trên suy đoán có căn cứ của mình đưa ra dự đoán. Được chưa nào? Dự đoán này không có tính thời gian, tức là nó không có phụ thuộc vào thời gian. Như cái may, might và could thì nó phụ thuộc vào thời gian không Minh? Yes. Có, được chưa? May, might và could nó phụ thuộc vào thời gian. Còn must này không phụ thuộc vào thời gian. Đó. Sau này chúng ta sẽ học về một cái dạng khác của must, ví dụ như là must have been, đó thì nó mới là phụ thuộc vào thời gian một chút xíu. Còn bây giờ must bình thường như vậy thôi thì không. Được chưa? Rồi, tiếp. Rồi, can't. We use can't for talking about things we wish we can deduce are impossible. Rồi, can't này là chúng ta không thể tin được điều gì đó đang xảy ra trước mắt mình. Mình tin rằng điều đó là không thể. Rồi sau đó là thực sự nó xảy ra trước mắt mình thì mình nói là that can't be true. Điều đó không thể nào xảy ra được. Được chưa? Rồi, và be able to nói về một việc mà con người có thể làm, có thể thay đổi cái gì đó. Can và could nói về general truth. Cái can và could này thì nó có phụ thuộc vào thời gian không Minh? Yes. No, it's not. Here, traveling around Europe can be quite expensive. So read the sentence and tell me, does it have any time expression in it? Nó có bất kỳ cái cụm từ nào chỉ thời gian không? Not really. Not really. No, đây là một cái sự thật chung, một cái nhận định chung được chưa nào? Không hề có cái cụm từ chỉ thời gian nào cả. Được chưa? Rồi, giống như cô có thể nói như vậy là school fee, like the money you have to pay for the new school year can be expensive. Đúng không nào? Yes. Đó, cái chi phí chúng ta phải trả cho cái năm học mới có thể sẽ rất đắt đỏ. Vậy thì cái có thể này là gì? Không phải là có thể trong tương lai mà chỉ đơn giản là một sự thật thôi, được chưa? Yes. Rồi chúng ta nói về sự thật nhưng chúng ta không chắc chắn về nó thì chúng ta xài can hoặc could, được chưa nào? Nói về sự thật nhưng mà chúng ta không chắc chắn. Đó. The cafe could be closed by now. Là thông thường thì cái giờ làm việc của các quán cà phê thường là như thế nào? Đến 10 giờ tối thôi đúng không? Và chúng ta biết là đó là một sự thật nhưng mà chúng ta không có chắc chắn là liệu nó đã đóng cửa hay chưa. Chúng ta có thể nói là yeah, it could be closed by now. Ok, rồi hơi nhức đầu đúng không? Đóng hết cái đống đó vô đầu khá là nhức đầu. Hôm sau chúng ta sẽ đi tiếp và hôm sau cô sẽ nhắc lại kiến thức của cái bài này cho mình, được chưa nào?
Yes. Okay, thank you so Okay. much for coming here. You did a great job today listening to all I say. Yeah, but like, do you understand what I say? Yes. Okay, good. Thank you. So I will see you next time. Okay. Okay. If anything happens, just tell me, right? Bye bye. Okay. Bye. See you tomorrow. See you.